Chị dâu tôi bị người ta làm nhục rồi mất mạng ở đầu làng. Mẹ tôi sợ lãng phí, băm nhỏ thê thì chị dâu đem cho con dê già trong nhà ăn. Sau đó, con dê già lớn lên càng ngày càng giống chị dâu đã chết của tôi. Nó đứng ngoài phòng tôi lúc nửa đêm, giả giọng chị dâu gọi tôi ra ngoài. Chào mừng đến với chú Ba kể chuyện ma. Nếu bạn là fan của chuyện kinh dị thì hãy like và subscribe để nghe nhiều câu chuyện hấp dẫn hơn nữa. Cùng nghe câu chuyện nhé. Chị dâu là người tội nghiệp, tinh thần không tỉnh táo mà mẹ tôi bỏ ra 500 đồng đưa về. Cô ấy rất xinh đẹp nhưng lại khờ khạo. Chị dâu về nhà được nửa năm thì mất con 2 lần. Chỉ vì người ta nói chị dâu mang thai con gái nên chị dâu bị anh tôi tác động nặng nề đến mức mất đi đứa nhỏ. Cô ấy thậm chí còn không có tên. Anh tôi và mẹ tôi thường gọi cô ấy bằng những cái tên khinh miệt. Chị dâu cam chịu mọi uất ức, việc nặng việc nhẹ trong nhà đều do cô ấy làm, gặp ai cũng chỉ cười ngây ngô. Nhưng cô ấy lại rất tốt với tôi, luôn lén để dành ít đồ ăn ngon cho tôi bồi bổ sức khỏe. Nhưng không ngờ khi tôi nghỉ hè về nhà, lại nghe tin chị dâu đã không còn nữa. Phần thân xác của chị dâu được phát hiện ở đầu làng. Chị nằm đó trong tình trạng vô cùng thương tâm, người ngập tràn những vết thương khủng khiếp. Có người nhìn thấy con trai trưởng làng, Vương Mắt Dỗ, dẫn theo một đám bất hảo hãm hại khiến chị dâu không thể qua khỏi. Anh tôi tìm đến tận cửa. Vương Mắt Dỗ cũng nhận lỗi. Hắn ta thản nhiên nói, tối qua tôi và mấy anh em uống say quá, chuyện này là sơ suất của tôi. Nhưng cũng chỉ là một người khờ thôi, chuyện đã rồi thì thôi. Người này do mẹ cậu mua với giá 500 đồng, tôi bồi thường cho cậu 1 vạn, coi như chuyện này chưa từng xảy ra. Anh tôi hớn hở cầm 1 vạn đồng về nhà. Thân xác của chị dâu được đưa về. Dù tôi sợ chị dâu, nhưng nhìn thấy cô ấy bị đối xử tàn nhẫn đến mức này, trong lòng vẫn rất khó chịu. Mẹ tôi còn lười lo hậu sự cho chị dâu. Người này không thể đưa vào nghĩa trang nhà chúng ta được, xúi quẩy. Bà ta đảo mắt, đột nhiên nhìn về phía chuồng dê, ở đó nhốt một con dê núi, hay là chia nhỏ ra cho dê xử lý, cũng tiết kiệm được ít thức ăn chăn nuôi. Tôi không thể tin nổi nhìn bà ta. Ngày thường chỉ thấy mẹ tôi đối xử tệ với chị dâu, nhưng không ngờ bà ta lại có suy nghĩ tàn nhẫn đến vậy. Hơn nữa dê núi xưa nay đâu có ăn như thế. Tôi vừa định lên tiếng ngăn cản. Be, trong chuồng dê, con dê già đột nhiên kêu lên. Nó như hiểu được lời mẹ tôi nói, con ngươi vàng hoe nhìn chằm chằm về phía chúng tôi. Khoảnh khắc đó, tôi dường như nhìn thấy sự thèm khát hiện rõ trên mặt nó. Tôi bất giác rùng mình. Mấy đứa thấy chưa, dê già cũng muốn thưởng thức rồi. Mẹ tôi còn cảm thấy buồn cười, cười húc khích. Mẹ, hay là lo hậu sự cho chị dâu cho đàng hoàng đi, dù sao chị ấy cũng là người đáng thương. Tôi không đành lòng nói. Mẹ tôi liếc tôi một cái, thẳng tay tát tôi một cái. Bà ta trừng mắt nhìn tôi, nói, vậy thì tao xử lý mày luôn bây giờ. Tôi rụt cổ lại, không dám nói nữa. Mẹ tôi luôn không thích tôi, bởi vì khi anh trai tôi chào đời, cha tôi vẫn còn sống, điều kiện lúc ấy tốt hơn bây giờ rất nhiều. Nhưng từ khi tôi sinh ra, cha tôi gặp chuyện không may qua đời khi đi làm xa, gia cảnh nhà tôi sa sút thảm hại. Người ta nói mệnh tôi không tốt, khác cha, vì vậy mẹ tôi đổ hết mọi chuyện lên đầu tôi, không động tay chân thì cũng mắng nhiếc. Tôi nhìn về phía anh trai để cầu cứu, nhưng anh trai lại nhoẻn miệng cười, con dê già này ốm yếu quá, chắc là thiếu chút đồ mặn để béo tốt lên. Thái độ xem thường mạng người của họ khiến lòng tôi nguội lạnh. Thân xác của chị dâu bị họ kéo vào bếp. Không bao lâu, tôi nghe thấy bên trong truyền đến tiếng động ghê rợn, một mùi hương khó chịu xộc ra. Chẳng mấy chốc, mẹ tôi xách một thùng lớn đựng thứ gì đó đỏ rực đi về phía chuồng dê. Dạ dày tôi cuồn cuộn khó chịu. Dê già liếm láp đồ ăn trên đất, kêu be be, thưởng thức một cách ngon lành. Ai nói dê không đụng tới đồ mặn, chẳng phải nó đang ăn sao? Mẹ tôi cười thích thú nói. Đột nhiên, dê già ngẩng phất đầu lên, bộ râu dài của nó dính đầy chất lỏng màu đỏ, cả khuôn mặt dê đều bị nhuộm đỏ, trông thật rợn người. Trong miệng nó ngậm một phần ngón tay, đang nhai nhóp nhép. Đôi mắt dê già nhìn chằm chằm vào tôi, khiến lòng tôi bồn chồn lo lắng. Nửa đêm, lúc tôi đang ngủ say, bỗng nhiên tôi bị một tiếng sột soạt đánh thức, giống như tiếng bước chân của một loài động vật nào đó. Tôi lập tức tỉnh táo lại, tim tôi đập thình thịch. Tiếp theo, tiếng gõ cửa vang lên, nhưng tiếng gõ cửa này nghe rất kỳ lạ, cứng nhắc, nặng nề, cộc cộc. Ai đó? Tôi lấy hết can đảm hỏi một câu. Giờ này, anh trai và mẹ tôi đã ngủ từ lâu, nhưng cửa lớn nhà tôi mới thay khóa mới, người ngoài cũng không dễ dàng vào được. Người bên ngoài không nói gì, nhưng tôi lại nghe thấy tiếng thở hổn hển. Tiếng thở đó nghe hơi quen tai, giống y như tiếng dê già. Ý nghĩ này vừa lóe lên, cả người tôi nổi da gà. Vốn dĩ nó không thể ra ngoài được, rốt cuộc là ai vậy? Tôi lấy hết can đảm hét lên lần nữa. Lúc này, người bên ngoài lên tiếng, nhưng giọng nói này khiến tôi nổi hết da gà. Người đó đang cười, cười khúc khích. Tiếng cười này giống hệt chị dâu tôi, cô ấy cũng luôn cười khúc khích như vậy. Tôi lấy hết can đảm tiến lại gần cửa. Ở làng tôi, dưới cửa đều có một khe hở không lớn, nhưng vừa đủ để nhìn thấy giày của người đứng bên ngoài. Tim tôi đập loạn xạ, cúi người xuống. Khi tôi nhìn rõ giày của người bên ngoài, hai mắt tôi trợn tròn. Đó là một đôi giày vải đỏ, mũi giày dính đầy bùn đất và vết bẩn màu đỏ sẫm, nhìn mà kinh hãi. Tôi nhận ra đôi giày vải này, lúc đưa chị dâu vào, chân mang chính đôi giày này. Giây phút ấy, toàn thân tôi sởn gai ốc đến cực điểm. Chị dâu, tôi run rẩy gọi. Nhưng tôi lại cảm thấy có gì đó sai. Từ góc độ của tôi, vừa hay có thể nhìn thấy một chút chân của người bên ngoài. Vừa rồi quá sợ hãi nên không để ý,
nhưng bây giờ nhìn kỹ lại, cái chân đó quá gầy, lại còn lông lá, chắc chắn không thể là chân người, trông giống như là chân dê. Tôi lập tức tưởng tượng ra một cảnh tượng kinh khủng. Nó còn có thể phát ra giọng nói của chị dâu. Tôi sợ đến mức cơ người cứng đờ, ngã ngồi xuống đất. Hèn chi tôi thấy tiếng gõ cửa nghe kỳ lạ như vậy. Người gõ cửa bên ngoài có thể không phải là người, mà là con dê già đó. Tôi chưa bao giờ nghĩ tới một thằng đàn ông như tôi lại bị một con dê dọa cho sợ hãi đến mức này. Nhưng cơ thể vẫn cứ run lên bần bật. Tiếng gõ cửa cộc cộc vẫn tiếp tục. Tôi bịt tay lại, nghiến răng không dám lên tiếng. Một lúc sau, tiếng gõ cửa dừng lại. Con dê già đi rồi. Tôi cúi xuống nhìn qua khe cửa. Lần này không thấy gì cả. Tôi vừa định thở phào nhẹ nhõm, nhưng lý trí lại mách bảo tôi có điều gì đó không ổn. Mẹ tôi để đề phòng thú dữ, vẫn luôn để một ngọn đèn trong sân. Ánh đèn khá mạnh nên vừa rồi tôi mới có thể nhìn thấy rõ ràng như vậy. Nhưng bây giờ tôi lại không nhìn thấy gì cả, một mảng tối đen, như thể có thứ gì đó dùng một tư thế kỳ quái nào đó bám vào cửa. Cái bóng đổ xuống vừa vặn che khuất ánh sáng. Mồ hôi lạnh túa ra trên trán tôi. Con dê già đó không phải đã đi rồi, mà là đang bám trên cửa nhà tôi. Tôi muốn gọi anh cả, nhưng tôi biết anh cả ngủ rất say vào ban đêm. Hơn nữa, anh ấy cũng chẳng mấy quan tâm đến sống chết của tôi. Trong phút chốc, tôi sợ hãi tột độ. Đúng lúc tôi không biết phải làm sao, tôi nghe thấy tiếng cửa kéo kẹt mở ra từ phòng bên cạnh. Anh cả tôi ở phòng bên cạnh, nửa đêm nửa hôm làm cái gì ầm ĩ vậy? Anh cả tôi lại bị đánh thức, thật là kỳ lạ. Tôi lập tức cảm thấy như có cứu tinh đến. Anh còn thức không? Mở cửa cho em. Sao em cứ nghe thấy tiếng ai gõ cửa nãy giờ? Anh cả tôi cầu nhàu nói. Tôi đáp lại một tiếng, vừa định mở cửa cho anh ấy thì bỗng dùng mình, rút tay lại. Không đúng, có gì đó không đúng. Anh cả tôi sốt ruột thúc giục, chậm chạp cái gì, mau mở cửa ra. Đó là giọng điệu anh ấy thường dùng khi nói chuyện với tôi, nhưng tôi lại cảm thấy có gì đó rất kỳ quái. Đột nhiên, tôi mở to mắt. Mặc dù anh cả tôi ở phòng bên cạnh, nhưng từ phòng anh ấy đi qua đây cũng mất khoảng 1 phút. Nhưng tôi chỉ nghe thấy tiếng mở cửa, hoàn toàn không nghe thấy tiếng bước chân anh ấy đi tới. Cứ như thể anh ấy đang bay tới vậy. Ý nghĩ đó vừa lóe lên, mồ hôi lạnh trên người tôi càng túa ra nhiều hơn. Vẫn có gì đó sai sai. Phòng anh cả nằm bên phải phòng tôi, ngay góc bên phải phòng tôi có một cái cửa sổ. Mặc dù cửa sổ đó không phải làm bằng giấy, nhưng vẫn có thể nhìn thấy bóng người đi qua bên ngoài. Tôi cảm thấy không đúng là bởi vì khi anh cả đến, tôi lại không hề thấy bóng anh ấy in lên cửa sổ. Người đứng ngoài kia có thật là anh cả tôi không? Anh cả lại mắng tôi vài câu, giục tôi mở cửa. Tôi không dám mở. Tiếng mắng của anh cả dần dần thay đổi, giọng anh ấy dần trở nên thay thế, trở nên giống giọng nữ nhân. Nói chính xác, giống giọng chị dâu. Trong lúc nói chuyện, còn xen lẫn tiếng thở hổn hển của động vật. Tôi sợ chết khiếp, không dám phát ra tiếng động nào. Tôi cũng không dám đứng ở cạnh cửa nữa, liền trốn trên giường, cuộn tròn người trong chăn. Nói ra thì cũng hơi buồn cười. Từ nhỏ tôi cũng gan dạ lắm, vậy mà giờ lại bị dọa đến mức này. Cái thứ ngoài kia, dù có phải con dê già hay không, nó đều đang lừa tôi mở cửa. Vì nó lừa tôi mở cửa, chứng tỏ tạm thời nó không thể vào được. Nghĩ vậy, tôi bình tĩnh lại một chút, mặc kệ thứ đó nói gì bên ngoài, tôi cứ bịt tay lại không mở cửa. Cũng không biết qua bao lâu, tôi mơ màng ngủ thiếp đi, nhưng chẳng được bao lâu, tôi đã bị một tiếng động đánh thức. Âm thanh đó dường như phát ra từ bên cạnh tôi, sột soạt, giống như có người đang nhai cái gì đó. Tôi mở mắt ra, thấy không biết từ lúc nào có một người nằm bên cạnh tôi. Người đó mặc một chiếc áo bông đỏ, quay lưng về phía tôi, mái tóc đen nhưng lại rối tung cả lên. Tôi lập tức nhận ra đó là bộ đồ chị dâu thích nhất. Nỗi sợ hãi bóp nghẹt cổ họng tôi. Tôi muốn hét lên nhưng không thể. Người đó đang nhai cái gì đó, từng miếng, nhai rất kỹ. Đột nhiên, tôi cảm thấy tay trái mình như mất hết cảm giác. Tôi cúi xuống nhìn, không biết từ lúc nào tay trái tôi đã hoàn toàn biến mất, và thứ người đó đang giữ chính là cánh tay của tôi. Giây tiếp theo, người quay lưng về phía tôi quay lại. Nó mặc quần áo của chị dâu, nhưng lại mang khuôn mặt của con dê già. Con dê già nhìn chằm chằm vào tôi, miệng lại phát ra giọng của chị dâu, ngon, ngon. Tôi hét lên tiếng a, rồi bừng tỉnh. Mới phát hiện ra đó là một giấc mơ. Tôi thở hổn hển, cả người ướt đẫm mồ hôi, như vừa được vớt từ dưới nước lên vậy. Bên ngoài trời đã sáng. Tôi vội vàng cúi xuống nhìn tay trái của mình, tay trái vẫn còn nguyên vẹn. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng ngay sau đó, tim tôi lại thắt lại. Bên cạnh gối của tôi lại xuất hiện thêm vài sợi lông dê trắng bệch, thô cứng. Tim tôi đập thình thịch, mặc quần áo xong liền đẩy cửa đi ra. Tôi cầm một cái xẻng trong sân, mắt đỏ ngầu đi về phía chuồng dê. Cổng chuồng dê đã khóa kỹ. Tôi dùng chìa khóa mở cửa, định đẩy vào trong, nhưng chỉ đẩy được một chút thì không đẩy được nữa. Như có thứ gì đó đứng sau cánh cửa, chặn cứng lại. Tôi nhận ra con dê già chắc chắn đang ở phía sau cánh cửa. Hơi thở tôi dồn dập, tay nắm chặt cái xẻng, cùng lắm thì xử lý nó. Một thằng đàn ông như tôi chẳng lẽ lại không xử được một con dê. Đúng lúc này, một cảnh tượng khiến tôi sởn gai ốc xuất hiện. Cái đầu của con dê già chậm chạp thò ra từ phía sau cánh cửa. Và không hiểu sao, tôi cảm thấy khuôn mặt nó trở nên giống với chị dâu đã mất. Đây không phải là ảo giác của tôi. Dưới mắt phải của chị dâu tôi có một nốt ruồi đen. Dưới mắt phải của con dê già, vậy mà cũng xuất hiện thêm một nốt ruồi đen. Bộ lông xỉn màu của nó cũng trở nên bóng mượt trở lại. Be, con dê già be một tiếng dài về phía tôi. Ánh mắt con dê nhìn tôi đầy sự bất mãn. Tôi sợ chết khiếp.
Trong đầu tôi chỉ có một ý nghĩ, không thể giữ con dê già này lại. Tôi giơ sẻng lên, định đánh vào đầu con dê già. Nó biết tôi muốn làm gì, nhưng cũng không trốn. Tôi thậm chí còn nghe thấy tiếng cười khẽ khẽ, giống như tiếng người phát ra từ cổ họng con dê già. Lúc này, mồ hôi lạnh túa ra, nhưng chưa kịp để tôi hạ sẻng xuống thì tôi đã bị đá văng ra ngoài. Anh tôi đạp mạnh một cú vào ngực tôi đau đớn ngã xuống đất. Mày làm cái gì vậy? Anh tôi trừng mắt nhìn tôi, lại đi vỗ về con dê già. Ánh mắt hắn nhìn chằm chằm vào con dê già, như thể đó không phải là một con dê, mà là một người sống động như thật. Tôi há hốc mồm, anh, con dê này có vấn đề, không thể giữ lại được, con dê này tà môn lắm. Nhưng anh tôi lại như không nghe thấy lời tôi nói. Anh ấy sờ mặt con dê già, lại sờ lông trên người nó. Vẻ mặt đó trông rất lạ, như bị mê hoặc vậy. Tôi sốt ruột, vội vàng đứng dậy kéo anh tôi. Anh tôi bực bội hất tôi ra. Mày bị điên à? Không thấy tao đang nói chuyện với mỹ nhân sao? Tôi nóng mắt, anh đang nói cái gì vậy? Đây là một con dê đấy. Anh tôi cứ một câu mỹ nhân hai câu mỹ nhân với con dê già. Không biết là tôi điên rồi hay là anh ấy bị làm sao nữa. Dê gì? Mày bị thần kinh à? Tao còn muốn hỏi mày là người phụ nữ này sao lại xuất hiện trong chuồng dê nhà chúng ta. Anh tôi ghé sát lại, nhỏ giọng nói với tôi. Chẳng mấy chốc, anh ấy cười dở dở ương ương. Thằng nhóc mày làm tốt lắm, đây là đứa mày đưa về à? Anh tôi bế con dê già lên, đi ra ngoài. Móng của con dê già ngoan ngoãn đặt trên vai anh trai. Nó quay đầu lại nhìn tôi, ánh mắt đó kỳ quái vô cùng. Lưng tôi lạnh toát, nhưng điều khiến tôi kinh hãi nhất vẫn là đôi mắt của anh trai mà tôi vừa thoáng thấy. Trong đồng tử của anh ấy, tôi thấy hình ảnh phản chiếu của một người phụ nữ. Cái mà anh ấy nhìn thấy, quả thực là một người phụ nữ. Anh tôi bế con dê về phòng, tôi vội vàng đi tìm mẹ. Mẹ tôi tuy không thích tôi, nhưng người bà ấy yêu thương nhất chính là anh trai tôi. Bà ấy nghe tôi nói, vẻ mặt không tin, nhưng vẫn đi theo tôi đến phòng anh trai. Từ trong phòng truyền ra tiếng thở dốc của một người đàn ông, xen lẫn tiếng thở dốc của anh tôi, còn có một âm thanh khác, tiếng the thé như tiếng cười của một người phụ nữ, lại giống tiếng dê kêu. Tôi không thể tưởng tượng nổi, anh trai tôi lại có thể làm chuyện hoang đường như vậy với một con dê. Mẹ tôi đẩy cửa bước vào, anh tôi và con dê già đang quấn quýt lấy nhau trên giường một cách kỳ dị. Cảnh tượng không thể nhìn nổi, tôi suýt nữa thì nôn ra. Trong phòng nồng nặc mùi hôi của dê. Điều đáng sợ nhất là tôi thấy một cái móng vuốt của con dê già lại mơ hồ có hình dáng của bàn tay người. Thế mà mẹ tôi không những không ngăn cản, còn kéo tôi ra ngoài. Bà ta trách tôi phá hỏng chuyện tốt của anh tôi. Mẹ, chuyện tốt gì chứ? Đó không phải là người, mà là con dê già nhà mình đó. Mặt tôi đỏ bừng lên vì lo lắng. Nhưng chỉ một câu nói của mẹ tôi đã khiến tôi mặt mày tái mét. Dê già nào cơ? Đó chẳng phải là người phụ nữ mà anh mày dẫn về sao? Tao thấy cô này còn xinh hơn cả vợ nó, nhìn cũng không có vẻ gì là ngốc nghếch. Chắc tao sắp có cháu bế rồi. Mẹ tôi cười lên, vẻ mặt hớn hở. Tôi mặt mày tái nhợt nhìn bà, run rẩy không nói nên lời. Bởi vì con dê già mà mẹ tôi nhìn thấy, vậy mà cũng là một người phụ nữ. Mẹ tôi cười tơi tớt nói, vẫn là anh mày có bản lĩnh. Tao đã bảo mày là đồ vô dụng, học hành bao nhiêu năm trời cũng chẳng kiếm được ai về, còn không bằng anh mày có bản lĩnh. Tôi không nghe nổi nữa, cũng chẳng màng mẹ tôi đang nói gì, tôi chạy trốn về phòng mình. Nhưng tôi không ngờ, sự việc tiếp theo lại càng trở nên kinh khủng hơn. Buổi tối, anh tôi mới ôm con dê già ra khỏi phòng, cả khuôn mặt anh ấy hốc hác hẳn đi, trông như già thêm mười mấy tuổi, hốc mắt lồi ra dữ tợn, trông vô cùng dị hợm. Chỉ một buổi chiều thôi, anh tôi như bị hao tổn hết năng lượng. Tôi độ ý thấy, móng vuốt của con dê già đã hoàn toàn biến thành ngón tay người. Nói chính xác hơn, là ngón tay của phụ nữ, 5 ngón tay thon dài, ánh lên một màu lạnh lẽo kỳ dị. Tôi thoát mồ hôi lạnh cúi đầu xuống. Anh tôi đến ăn cơm cũng phải ôm con dê già. Con dê già ngồi trên đùi anh tôi, mắt vẫn nhìn chằm chằm vào tôi không dám nhìn nó. Mẹ tôi vui vẻ mở nắp nồi, một mùi nồng nặc xộc thẳng vào mặt. Tôi sững người, trong nồi là một con gà đã bị lột da. Con gà còn sống, hoàn toàn chưa được nấu chín. Mẹ tôi lại cười nói, tao đặc biệt chuẩn bị gà cho tụi bay bồi bổ cơ thể. Mau sinh cho tao một đứa cháu trai bẫm bẫm nhé. Anh tôi ân cần chuẩn bị đồ ăn, màu đỏ loang đầy nồi. Mặt tôi tái mét, môi run lên bần bật. Anh tôi đưa miếng đồ ăn sống đến bên miệng con dê già. Con dê già ngoạm một miếng lớn, răng nó trở nên sắc nhọn khác thường. Miệng đóng mở, tôi nhìn thấy hàm răng chi chít bên trong. Con dê già phát ra tiếng be be chói tai. Anh tôi lại như hiểu được nó nói gì, anh ta ngẩng đầu lên, ánh mắt lại nhìn về phía tôi. Mẹ, nó nói nó chưa no. Mẹ tôi lẩm bẩm, chưa no à? Chưa no thì không được, chưa no thì lấy đâu ra sức mà sinh cháu cho tao. Mẹ tôi chậm rãi quay đầu lại, ánh mắt cũng nhìn về phía tôi. Một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng lên tận đỉnh đầu tôi. Chẳng phải có sẵn đồ ngon lành đây sao? Mẹ tôi giơ tay lên, vung về phía tôi. Tôi sợ hãi ngã xuống đất, nhưng mẹ tôi dường như không định buông tha cho tôi. Bà ta nhìn tôi với ánh mắt vô hồn, chỗ này sao lại mọc chân chạy mất rồi? Mẹ nhanh lên! Anh tôi sốt ruột gọi. Ánh mắt họ nhìn tôi hoàn toàn không giống như đang nhìn người nhà, mà như đang nhìn một thứ sắp được thả vào nồi. Tôi thoát mồ hôi lạnh. Thêm vào đó, tôi làm thêm ở trường, thỉnh thoảng lại gửi tiền về nhà. Mẹ tôi cuối cùng cũng cho tôi một miếng cơm ăn, nhưng bây giờ ánh mắt bà ta nhìn tôi cứ như thể tôi không phải là một con người. Tôi quay đầu, nhìn con dê già trong lòng anh tôi.
Con dê già nhe răng ra, thở phì phò về phía tôi, như thể đang cười. Nó thè lưỡi dài ngoằng ra, liếm lặp bàn tay đã biến thành tay người, con ngươi đảo tròn nhìn tôi. Cái thần thái ấy, giống chị dâu lúc còn sống như đúc. Tôi sởn gai ốc, trong đầu như có thứ gì đó nổ tung. Lúc này, mẹ tôi lại vung tay hướng về phía tôi, mồm bà lẩm bẩm, chỗ này nhiều thịt, đủ dùng, đủ dùng. May mà tôi né kịp, tay của má tôi chém xuống đất, tôi gần như lăn lộn chạy ra ngoài. Không ổn rồi, thực sự là không ổn rồi. Anh tôi và mẹ tôi bây giờ không bình thường chút nào. Tôi muốn đi tìm người giúp đỡ. Tôi nghĩ đến anh Trương trong làng, người chuyên làm nghề mổ. Anh Trương đối với tôi cũng coi như là tốt, coi như là người nghĩa hiệp. Tôi chạy đến nhà anh Trương, tôi run rẩy nói với anh ta, anh Trương, mẹ tôi muốn hại tôi. Anh Trương vừa nghe thấy thì nhíu mày, cậu đừng có đùa chứ, sao tự nhiên gì lại muốn hại cậu? Hiển nhiên anh Trương không tin. Tôi bảo anh ta đi theo tôi về nhà xem thử. Anh Trương gật đầu, tay cầm lấy công cụ làm nghề bên cạnh rồi quay về cùng tôi. Chưa kịp vào sân nhà, tôi đã ngửi thấy mùi hương nấu nướng. Trong lòng tôi bỗng dưng có một sự cảm chẳng lành. Mùi hương này nồng hơn mọi khi. Anh Trương hít mũi, nhà chú mày đang nấu món gì đấy? Tao ngửi không giống bình thường. Tôi không nói gì, vội vàng chạy vào trong. Anh ta cầm thìa, đút từng món cho con dê già ăn. Trong nồi bây giờ là một nồi canh bốc khói nghi ngút, nước canh có màu trắng sữa, vài phần đang nổi lên chìm xuống trong canh. Chỉ duy nhất không thấy bóng dáng mẹ tôi đâu. Một ý nghĩ chẳng lành dâng lên trong lòng tôi. Tôi run rẩy hỏi, mẹ, ở đâu? Anh tôi chỉ mải mê đút cho dê ăn, đầu cũng không ngẩng lên mà ú ớ trả lời tôi một câu, không phải ở trong nồi sao? Nghe anh ta nói vậy, chân tôi mềm nhũn suýt ngất xỉu. Con dê già phát ra tiếng nhai chọp chẹp khoa trương, nhe răng cười với tôi một cách kỳ quái. Tôi giận sôi máu, muốn xông lên liều mạng với con dê già này, nhưng ngay sau đó, tôi lại bị ai đó đẩy mạnh ngã xuống đất. Gáy tôi đập xuống đất, nhất thời hoa mắt chóng mặt. Người đẩy tôi lại chính là anh Trương. Anh ta trợn tròn mắt, con ngươi gần như muốn lọt ra khỏi hốc mắt. Anh Trương phập phồng cánh mũi, thở hổn hển, mặt đỏ bừng nhìn chằm chằm vào con dê già trong lòng anh tôi. Đẹp, quá đẹp. Lão tử chưa từng thấy ai đẹp như vậy. Lời của anh Trương khiến lòng tôi trùng xuống, đầu tôi ong ong, trống rỗng. Không ngờ con dê già mà anh Trương nhìn thấy cũng là một người phụ nữ. Anh Trương không những không giúp tôi mà còn xông lên tranh giành con dê già với anh tôi. Anh tôi không chịu đưa con dê già cho hắn. Hai người cứ thế đánh nhau. Dù sao anh Trương cũng là người làm nghề lực lưỡng, người đầy cơ bắp. Anh tôi nhanh chóng bị anh ta đè xuống đất. Be, be. Con dê già kêu be be bên cạnh, nó lại đứng thẳng dậy như đang vỗ tay khen hay. Tôi biết lúc này nếu không ngăn anh Trương lại sẽ có chuyện không may xảy ra. Dù tôi không thích anh tôi, nhưng tôi cũng không thể dương mắt nhìn anh ấy gặp nguy hiểm. Anh Trương đã như mất trí. Tôi gầy yếu lại chẳng mấy khi tập luyện, muốn đối phó với anh Trương đang nổi trận lôi đình thì chẳng có cách nào cả. Tôi tuyệt vọng nhắm mắt lại, không dám nhìn cảnh tượng tiếp theo. Nhưng tiếng kêu thảm thiết của anh tôi lại không vang lên. Tôi mở mắt ra, không biết từ lúc nào đã có một người đàn ông lạ mặt xuất hiện trong sân nhà tôi. Hắn nhanh tay dán một lá bùa lên trán anh Trương. Anh Trương liền dừng động tác lại, ánh mắt dường như cũng tỉnh táo lại. Vẻ mặt anh ta hoang mang hỏi, vừa rồi xảy ra chuyện gì? Sao ta lại? Anh tôi lại đang nằm dưới đất kêu gào, người của lão tử chạy rồi. Chạy rồi? Tôi mới phát hiện, con dê già không biết từ lúc nào đã biến mất. Người đàn ông lại dán lá bùa giống vậy lên trán anh tôi. Anh trai tôi cũng tỉnh lại, anh ấy ngẩn người ra một lúc, rồi đột nhiên nhớ ra điều gì đó, sắc mặt trở nên trắng bệch. Nồi canh đó được chế biến từ phần đùi của mẹ. Anh tôi hét lớn một tiếng rồi chạy về phía nhà bếp. Tôi vội vàng đuổi theo sau anh ấy. Trong bếp thoang thoảng một mùi hương tanh nồng nặc. Mẹ tôi nằm gục trên sàn đã bất tỉnh từ lâu, nhưng may thay bà ấy vẫn còn sống, chỉ là phần cẳng chân trái của bà ấy đã mất, bị tổn thương nghiêm trọng khi còn sống. Tôi đưa thím lên bệnh viện huyện. Anh Trương vội vàng cõng mẹ tôi đang bất tỉnh chạy ra ngoài. Anh trai tôi mặt mày tái mét ngồi bệt xuống sàn, môi run cầm cập. Anh ấy lại như nghĩ đến điều gì đó, hét lên một tiếng rồi quỳ sụp xuống nôn mửa. Sau khi mày chạy ra ngoài, thứ đó vẫn còn kêu đó. Anh tôi nôn xong, run rẩy bắt đầu nói. Trong đầu tao lúc đó chỉ có một suy nghĩ duy nhất, đó là thỏa mãn nó. Cảm giác bất kể nó đưa ra yêu cầu gì, tao cũng phải đáp ứng. Tao bảo mẹ đi kiếm chút đồ ăn đến, mẹ nói đồ chạy mất rồi. Tao cũng không biết tại sao tôi lại có thể nói ra những lời như vậy. Tao nói với bà ấy, trên người bà ấy chẳng phải có sao, không cho nó ăn no, làm sao sinh cháu cho bà ấy được. Tiếp đó, mẹ chủ động đi vào bếp, tao nghe thấy bên trong truyền ra tiếng kêu thảm thiết của bà ấy, nhưng tao lại không hề cảm thấy có gì kỳ lạ. Mẹ khập khiễng kéo Lê Chân bưng bát canh đến, rồi lại khập khiễng quay về bếp, bởi vì bà ấy biết chút này không đủ cho thứ đó ăn. Anh tôi mặt mày kinh hãi, trong miệng anh ấy thậm chí chỉ dám dùng từ thứ đó để thay thế cho con dê già. Anh ấy cao 1m85, lúc này ngồi bệt dưới đất run lẩy bẩy. Tao còn làm chuyện đó với thứ đó, sao tao lại không nhận ra chứ? Đó căn bản không phải là người. Anh ấy điên cuồng giật tóc mình, sắc mặt xám xịt đến cùng cực. Lúc này, người đàn ông vẫn luôn đứng sau lưng chúng tôi lên tiếng, các cậu gặp phải oán linh rồi. Tôi vội hỏi oán linh là gì. Hắn không trực tiếp trả lời câu hỏi của tôi, mà quay sang hỏi chúng tôi đã cho con dê ăn cái gì. Môi tôi mấp máy, dùng giọng rất nhỏ nói, là chị dâu tôi mất, mẹ tôi bèn chia nhỏ phần còn lại của chị ấy giấu vào chuồng dê.
Gương mặt người đàn ông lộ vẻ quả nhiên là vậy, con dê nhà cậu chắc nuôi cũng khá khá năm rồi nhỉ. Tôi tính toán ngày tháng, tính ra vậy mà đã sống được 20 mấy năm. Bấy nhiêu năm, chẳng lẽ các cậu không hề nhận ra điểm bất thường nào của con dê này sao? Nó có thể sống lâu như vậy, đã sớm không còn là một con dê bình thường nữa rồi. Tôi hỏi cậu có từng thấy nó bái lạy mặt trăng chưa? Lời của người đàn ông khiến tôi rùng mình. Tôi thực sự nhớ lại một đoạn ký ức thời thơ ấu gần như đã bị lãng quên. Hồi nhỏ, nhà tôi còn chưa có nhà vệ sinh xây khép kín. Nhà vệ sinh là cái nhà xí xây trong sân, vừa khéo ở cạnh chuồng dê. Có lần nửa đêm tôi buồn tiểu đi vệ sinh, lại nghe thấy con dê già trong chuồng dê kêu be be. Tiếng kêu đó hoàn toàn khác với ban ngày, giống như bị cố tình kéo dài ra, nghe thảm thiết lại kỳ dị. Tôi tò mò ghé mắt vào khe cửa chuồng dê nhìn vào trong. Tôi thấy con dê già quỳ trên mặt đất, hai chân dê giơ cao. Nó hướng về phía mặt trăng, vừa kêu lên một cách kỳ quái, vừa bái trăng. Lúc đó tôi bị dọa sợ. Đoạn ký ức này cũng bị tôi tự động quên đi. Bây giờ nghĩ lại, con dê đó lúc ấy đã không bình thường rồi. Thấy sắc mặt tôi khác lạ, người đàn ông lại nói, tôi nói chúng rồi phải không? Con dê này bản thân nó đang tu luyện, nó đang đợi một thời cơ tu thành hình người. Là các cậu đã cho nó cơ hội này. Con dê già bản thân đã có linh tính, chị dâu cậu lại ra đi trong uất ức, oán khí nặng nề. Các người thậm chí còn hại cô ấy rồi để con dê xử lý. Con dê già này trở thành một oán linh. Nó đã làm mờ mắt các người, khiến các người cảm thấy nó giống như một con người. Người đầu tiên mà oán linh trả thù là người mà nó ghét nhất trong suốt cuộc đời. Người đàn ông nói với chúng tôi, anh ấy tên là Vân Phong, là một đạo sĩ du hành. Vừa lúc đi qua làng chúng tôi, thấy ở đây oán khí ngập trời, nên hắn đến xem thử. Cái bóng đó giờ đã hại người, sức mạnh tăng lên rất nhiều. Để tiêu diệt nó, không thể để nó tiếp tục mạnh lên. Nói cách khác, không thể để nó hại thêm ai nữa. Lúc nãy tôi bận ngăn cản tên lực lưỡng hại anh trai của cậu, không để ý một chút đã để nó chạy mất. Người đã làm tổn thương chị dâu của cậu, còn ai nữa không? Tôi vừa nghe đã thấy không ổn. Con dê già chắc chắn là đi tìm bọn Vương Mắt Dỗ rồi. Tôi đã nói với Vân Phong. Nhưng khi chúng tôi vừa đến cửa nhà Vương Mắt Dỗ, đã nghe thấy tiếng trưởng làng khóc lóc thảm thiết từ bên trong. Tôi chưa vào trong, từ xa đã ngửi thấy mùi hương vị nồng nặc, có vẻ như Vương Mắt Dỗ đã gặp chuyện rồi. Quả nhiên, tôi thấy trưởng làng ngồi bệt xuống đất. Trong phòng của Vương Mắt Dỗ có mấy người nằm ngổn ngang, ngoài Vương Mắt Dỗ còn có mấy tên bất hảo luôn ở bên cạnh hắn ta nữa. Tình trạng của Vương Mắt Dỗ là thê thảm nhất, không có chỗ nào trên người hắn ta mà không có vết thương, ngay cả da cũng bị tổn hại nghiêm trọng, lộ ra lớp thịt bên trong. Trong nhà tràn ngập một mùi khó chịu. Tôi vội vàng hỏi trưởng làng đã xảy ra chuyện gì. Vương Mắt Dỗ là con trai duy nhất của trưởng làng. Mẹ anh ta mất sớm, có thể nói là trưởng thôn đã nuôi lớn anh ta. Vì là con một, trưởng làng đặc biệt nuông chiều anh ta. Đây mới là lý do khiến Vương Mắt Dỗ trở thành người không còn biết trời đất là gì. Trưởng làng khóc nức nở, thổn thức kể cho chúng tôi nghe những gì đã xảy ra. Mở cửa ra nhìn, là một người phụ nữ xinh đẹp. Người phụ nữ cười nói rằng muốn tìm Vương Mắt Dỗ. Trưởng thôn nghĩ rằng đó là bạn gái của Vương Mắt Dỗ nên không suy nghĩ nhiều mà cho cô ta vào. Bọn Vương Mắt Dỗ lúc đó đang chơi mặt trược trong nhà anh ta. Người phụ nữ bước vào nhà của Vương Mắt Dỗ. Chẳng bao lâu sau, trưởng làng nghe thấy tiếng nam nữ trò chuyện từ bên trong vọng ra. Vương Mắt Dỗ luôn có mối quan hệ nam nữ rất rối rắm, trưởng thôn cũng không để tâm. Nhưng ông ấy không ngờ, chỉ mới trôi qua một lúc thôi, ông ấy nghe thấy tiếng kêu thảm thiết của con trai ông từ bên trong, ông ấy liền đẩy cửa vào. Kết quả là trưởng làng không nói nên lời. Một lúc lâu sau, ông ấy mới đỏ mắt và nghiến răng nói, tôi thấy một bóng trắng nhảy ra khỏi cửa sổ, nó trông giống như một con dê. Nó quay đầu lại nhìn tôi một cái, nhưng lại có một khuôn mặt người. Trưởng làng đã không còn nói được gì nữa. Vương Mắt Dỗ và những kẻ bất hảo đó đều đã ra đi. Hiện tại người đối xử tệ với chị dâu tôi chỉ còn lại anh trai và mẹ tôi. Mẹ tôi bây giờ đã mất một chân, anh trai tôi cũng đã mất nửa hồn. Vân Phong lắc đầu và nói, không đủ, bị oán linh nhắm đến, nó sẽ không dễ dàng buông tha. Vốn dĩ tôi không nên can thiệp vào chuyện của người khác, nhưng người nhà của cậu bây giờ cũng đã phải chịu hậu quả, tôi cũng không thể đứng nhìn thêm hai mạng người nữa. Bây giờ còn một cách có thể giúp họ. Vân Phong nhìn chằm chằm vào tôi, nhưng miệng lại nói ra những lời khiến tôi rùng mình. Tôi muốn cậu và con dê này kết hôn. Tôi kinh ngạc nhìn hắn nói gì? Vân Phong đánh giá tôi, chắc cậu vẫn còn là nam thanh niên chưa lập gia đình nhỉ? Đối với oán linh, nam thanh niên là mục tiêu ngon nhất. Nó tiếp cận cậu, sức mạnh sẽ tăng lên rất nhiều. Không có oán hồn nào có thể cưỡng lại được loại cám dỗ này. Muốn cứu người nhà của cậu, đây là cách duy nhất. Nhưng sao tôi không thể thực sự làm chuyện đó với con dê già được chứ? Tôi lo lắng nói, Vân Phong, đương nhiên tôi sẽ không để cậu và oán linh thực sự thành đôi, chỉ là một cái cớ mà thôi. Vân Phong nói với tôi, tối nay giờ tí, hắn sẽ quấn một con gà trống quanh quần áo tôi. Đến lúc đó, tôi sẽ trốn dưới gầm giường. Sau đó, dù nghe thấy tiếng động gì, tôi cũng không được ra ngoài. Cho đến khi tôi nghe thấy tiếng gà gáy, tôi mới có thể ra ngoài. Cuối cùng, tôi vẫn đồng ý với cách mà Vân Phong đã nói. Tôi trở về nhà, anh ta lo lắng nhìn quanh, miệng lẩm bẩm, xin lỗi, đừng tìm tôi nữa. Tôi thở dài. Lúc này, tôi nhận được cuộc gọi từ anh Trương. Tôi vội vàng hỏi anh ấy mẹ tôi thế nào rồi. Anh Trương nói với tôi, tình trạng của mẹ tôi rất tệ, chân bị tổn thương của bà ấy không thể phục hồi lại được. Không chỉ vậy, cả người mẹ tôi bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Bà ấy đã hồi phục ý thức rồi, chỉ lẩm bẩm mãi một câu, dê đến rồi, chúng đến để tìm tôi, các người không nghe thấy tiếng dê bên ngoài sao? Trái tim tôi chìm xuống, có vẻ như Vân Phong nói đúng, chỉ cần anh trai và mẹ tôi còn sống, chị dâu sẽ không buông tha cho họ. Chẳng bao lâu sau, Vân Phong bước vào với một con gà trống trong tay. Vân Phong bảo tôi giơ tay ra, hắn lấy chút dấu vết từ ngón tay của tôi, lại bảo tôi cởi quần áo đang mặc ra, để dấu vết từ tay tôi nhỏ lên áo. Sau đó, Vân Phong quấn áo quanh con gà trống. Nói thì kỳ lạ, con gà trống này lại không vùng vẫy. Vân Phong bảo tôi ôm con gà trống này lên giường ở trong phòng, sau đó lại đặt 4 cái bát, đặt ở 4 góc của căn phòng. Trên bát có gạo sống, bên trên cắm một nén hương. Sau đó, hắn lại lấy ra 2 gói đất từ trong túi. Đây là đất mộ đen, hắn đưa đất cho tôi và anh trai tôi. Tối nay vào giờ tí, các người đều phải trốn dưới gầm giường, ngậm đất mộ. Đất mộ có thể che giấu mùi sống của các người, khiến oán linh không biết đến sự tồn tại của các người. Tôi gật đầu. Anh trai tôi lần này tỉnh táo hơn một chút, anh ấy do dự nói liệu điều này có khả thi không. Vân Phong nói chỉ cần bên chúng tôi không mắc sai lầm, hắn sẽ có thể tiêu diệt oán linh khi nó không để ý. Vân Phong lại đưa cho tôi một cây nến. Nhớ kỹ, bất kể chuyện gì xảy ra, nhất định không được để ngọn nến này tắt. Sau khi Vân Phong giao phó xong, hắn nói rằng mình cần nghỉ ngơi để chuẩn bị, rồi nhắm mắt lại không nói thêm gì nữa. Anh trai tôi có lời hứa của Vân Phong, lại trở nên cứng rắn hơn. Anh ấy nhổ một bãi nước bọt xuống đất. Đạo sĩ, anh nhất định phải giúp tôi giải quyết người phụ nữ đó. Người đó đi rồi cũng không yên ổn. Tôi không thể nghe thêm được nữa. Rõ ràng chị dâu là nạn nhân, nhưng anh trai tôi đến giờ vẫn còn oán trách chị dâu. Nửa đêm, còn 5 phút nữa mới đến 12 giờ. Tôi và anh trai trốn dưới gầm giường. Tôi ngậm đất mộ trong miệng, nín thở nhìn chằm chằm vào cửa, tim đập nhanh như điên. Đột nhiên, tôi nghe thấy tiếng chó sủa bên ngoài. Tiếng chó sủa ngày càng to, nghe như đang khóc. Trái tim tôi như nghẹn lại ở cổ họng, trừ khi có điều gì đó làm nó bị quấy rầy, có cái gì đó đang tiến về phía tôi. Mặt mũi của anh trai tôi cũng rất khó coi, không có chút màu sắc nào. Tôi nghe thấy tiếng bước chân, nhưng tiếng bước chân này thật kỳ lạ, rất nhẹ, nhẹ hơn rất nhiều so với tiếng bước chân của người bình thường. Cộc, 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 có vẻ như có ai đó từ từ nhón chân tiến lại gần đây. Trái tim tôi đã lên đến đỉnh điểm, tay cầm nến cũng trở nên dính dấp. Âm thanh bước chân ngày càng gần hơn, cuối cùng dừng lại bên ngoài cửa. Tôi mở to mắt, chăm chú nhìn vào cửa. Kèo kẹt một tiếng, cửa bị người từ bên ngoài đẩy ra một khe hở. Đập vào mắt tôi là một đôi giày vải màu đỏ, bị bám đầy bùn đất. Oán linh đã đến, mồ hôi lạnh ứa ra trên trán tôi. Kèo kẹt một tiếng, nó đã bỏ lên giường. Tôi nghe thấy tiếng gà trống vỗ cánh vật lộn, nhưng tôi lại không nghe thấy tiếng gà gáy. Có vẻ như oán linh đã nhầm con gà trống là tôi rồi. Rất nhanh, tôi nghe thấy tiếng nuốt đồ ăn sởn tóc gáy, giống như có cái gì đó đang thưởng thức thứ gì từ từng chút một. Răng rắc, âm thanh nhai nuốt vang lên. Tôi đổ mồ hôi như tắm. Nếu tối nay trên giường là tôi, e rằng tôi đã bị hại từ lâu rồi. Ánh sáng trong nhà rất tối, 4 cây nhang ở góc phòng cháy ngắn lại với tốc độ kỳ lạ. Ngọn nến trong tay tôi cũng bắt đầu lung lay. Tôi và anh trai nhìn nhau, ai cũng thấy sự sợ hãi trong ánh mắt của đối phương. Cũng vào lúc đó, tiếng động trên giường đột nhiên ngừng lại, bên ngoài im lặng như chết, không nghe thấy bất kỳ âm thanh nào. Điều này khiến tôi càng lo lắng hơn. Có khi nào oán linh đó đã phát hiện ra rồi, con gà trống đó không phải là tôi sao? Giây tiếp theo, đột nhiên tôi nghe thấy giọng nói của Vân Phong, nhanh ra khỏi gầm giường đi, oán linh đã bị tôi giam giữ rồi, nhanh chóng giúp tôi giải quyết nó đi. Giọng nói lo lắng của Vân Phong vang lên, tôi thấy anh ấy chạy từ bên ngoài vào. Anh trai tôi muốn ra ngoài, tôi đã kéo anh ấy lại. Vân Phong đã nói, chỉ khi nghe thấy tiếng gà gáy mới có thể ra ngoài, nhưng bây giờ rõ ràng không có tiếng gà gáy. Tôi lắc đầu với anh trai tôi, may mà lần này anh trai tôi nghe lời tôi, không đi ra ngoài. Hình bóng của Vân Phong đã biến mất khỏi tầm mắt chúng tôi. Cái bóng đó là ảo giác do oán linh tạo ra cho chúng ta. Nó phát hiện ra trên giường không phải là tôi nữa. Lưng tôi nổi lên một cơn ớn lạnh. Cọt kẹt, tôi thấy có những sợi tóc đen từ từ rủ xuống. Tôi thở gấp, toàn thân run rẩy. Một giây sau, tôi nhìn thấy một khuôn mặt không còn chút máu. Nó nói với đôi môi khép mở, tìm thấy các người rồi. Bên tai tôi vang lên tiếng kêu thảm thiết của anh trai tôi. Chết tiệt, anh ấy đã nhổ đất mộ ra lúc nào vậy? Anh trai tôi hoảng loạn bò ra ngoài. Tôi sai rồi, hãy tha cho tôi đi. Anh trai tôi muốn chạy ra cửa, nhưng đã muộn rồi. Anh ấy đã nhổ đất mộ ra, hơi thở của người sống đã bị lộ. Oán linh đã phát hiện ra anh ấy. Anh trai tôi bị oán linh có khuôn mặt của chị dâu, từng chút biến mất. Tôi cũng vào lúc này nhìn rõ toàn bộ hình dạng của cái đó. Nó đã không còn hình dạng của một con dê từ lâu, mà hoàn toàn biến thành người. Anh trai tôi lúc đầu còn có thể kêu la, nhưng giọng ngày càng nhỏ, cuối cùng hoàn toàn không còn âm thanh. Ngọn nến trong tay tôi tắt dần, nhưng tiếng gà gáy thì vẫn không vang lên. Tôi càng lúc càng trở nên lo lắng hơn. Oán linh giải quyết xong anh trai tôi, lục tung cả nhà tìm kiếm dấu vết của tôi. Tôi không dám nhổ ra chút đất mộ nào trong miệng. Em đang ở đâu? Oán linh bắt chước giọng nói của chị dâu tôi, gọi tôi một cách u uất. Nó đi vòng quanh nhà, từng vòng để tìm tôi. Lưng tôi đã ướt đẫm từ lâu rồi. Tôi gần như đã dùng hết sức lực để không nôn ra đất mộ. Đột nhiên, tôi cảm thấy bên cạnh cổ lạnh lẽo, như thể có ai đó đang thổi vào cổ tôi. Tôi cứng đờ cả người. Một giây sau,
tôi nhìn thấy cảnh tượng đáng sợ nhất mà tôi từng thấy trong đời. Khuôn mặt xây xao của Oán Thi ghé sát vào mặt tôi, một lần rồi lại lần nữa, thổi tắt nến. Tôi vô thức muốn hét lên, nhưng tôi vẫn kiềm chế được. Nó không tấn công tôi, điều này cho thấy nó vẫn không nhìn thấy tôi. Ngọn nến bị oán linh thổi gần như sắp tắt, nụ cười quái dị trên mặt nó ngày càng kéo dài gần như đến tận tai. Tôi đang lo lắng gọi tên Vân Phong trong lòng. Nói chính xác thì nó đã bị người khác kéo ra ngoài. Tôi không dám động đậy. Một vài sợi chỉ vàng buộc chặt những đồng tiền đồng đã bị trói chặt vào oán linh. Nó đang kêu la thảm thiết trên mặt đất, dây vàng lại càng bị siết chặt hơn. Nó kêu la thảm thiết trên đất. Ngay sau đó, tiếng gà gáy vang vọng khắp căn phòng. Tôi mới dám bò ra khỏi gầm giường. Vân Phong đổ mồ hôi như tắm, trông khá thảm hại. Hắn tức giận chọc vào mặt tôi, còn đang ngậm à. Tôi ngượng ngùng nhổ ra. Vân Phong giải thích, tôi đã cho vào con gà đó một vật cực dương chuyên dùng để đối phó với oán linh. Nó ăn con gà, vì vậy sức mạnh của nó mới bị suy yếu. Tôi mới có cơ hội đối phó với nó. Vậy bây giờ, nó đã biến mất rồi sao? Vân Phong gật đầu. Tôi lại nghĩ đến điều gì đó, nhưng lại thôi không nói. Vân Phong nhận ra, cậu đang muốn hỏi về chị dâu của mình phải không? Tôi thở phào nhẹ nhõm. Chị dâu khổ quá trong đời này, hy vọng kiếp sau cô ấy có thể đầu thai vào một gia đình tốt. Tôi nói lời cảm ơn với Vân Phong. Nếu không có anh ấy, có thể làng chúng tôi sẽ có nhiều người gặp chuyện không may hơn. Vân Phong vẫy tay, nhưng mắt vẫn nhìn thẳng vào tôi. Tôi bị hắn nhìn chằm chằm nên thấy hơi sợ một chút. Thật lòng mà nói, trông cậu cũng không tệ. Hả? Anh muốn làm gì? Tôi giật mình. Tôi nói cốt cách và tướng mạo của cậu không tệ, phù hợp để học mấy chuyện này. Cậu nghĩ gì vậy? Vân Phong bất lực nhìn tôi ngượng ngùng gãi đầu. Một tuần sau, mẹ tôi xuất viện, nhưng bà ấy lại phát điên. Gặp ai cũng nói, nghe thấy tiếng dây kêu. Tôi vẫn phải tiếp tục học, không còn cách nào khác ngoài việc đưa bà ấy vào bệnh viện chuyên khoa. Về phần Vân Phong, ngày nào cũng nhắn tin cho tôi qua mạng xã hội muốn nhận tôi làm đồ đệ. Tôi thực sự không thể chịu đựng được sự quấy rầy của hắn, chỉ có thể tạm thời đồng ý. Vừa rồi là toàn bộ câu chuyện về oán linh chuồng dê mà chú Ba muốn gửi tới các bạn ngày hôm nay. Nếu đào sâu vào từng chi tiết trong cuốn truyện này, chúng ta có thể nhận ra một thông điệp nhãn tiền về luật nhân quả. Thứ còn đáng sợ hơn cả, những thế lực tâm linh, các nhân vật như người mẹ, người anh trai hay Vương Mắc Rỗ, tất cả họ đều phải trả một cái giá quá đắt. Nhưng cái giá đó không phải ngẫu nhiên đến. Nó bắt nguồn từ chính sự thờ ơ, tàn nhẫn và lòng tham vô đáy của con người trước nỗi đau của người khác. Hình tượng con dê bái trăng trong truyện là một chi tiết ẩn dụ rất hay của tác giả. Nó đại diện cho việc khi phần con và sự độc ác trong lòng người vượt quá giới hạn thì bóng tối mới có cơ hội mượn xác để tái sinh và thực thi sự trừng phạt. Đoạn kết khi người mẹ hóa điên và nhân vật chính phải chấp nhận đi theo con đường đạo sĩ để sửa sai chính là một lời cảnh tỉnh sai lầm của quá khứ, đôi khi phải dùng cả phần đời còn lại để gánh vác. Các bạn nghĩ sao về kết cục của các nhân vật trong câu chuyện ngày hôm nay? Liệu người em trai có thể bình yên sau giông bão? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận bên dưới để chúng ta cùng thảo luận nhé. Đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh Chú Ba để không bỏ lỡ những câu chuyện kinh dị, ly kỳ tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.